sơn cây này, sơn cây dưới này cho đẹp, màu này để sơn lên rồi đấy, làm sao mới rửa xong. Còn cái xuyên nhỏ chiếc nhà quá đẹp. Ê, đây là cái khu dễ thương nhất. Cái xuyên này cũng được 25 năm rồi nha. Này cũ xì hồi nãy đó. Mình quay rồi, giờ mình sơn xong quay lại cho mọi người coi, rất là đẹp. Đó, cái màu, chọn cái màu này sáng với màu nhà của mình luôn. Mới mua mấy hoa bông hoa 10 giờ cái swing của nhà mình. Chùm nhau. Ai tiếp tục sơn. Mình sơn cái bàn này. Mới rửa xong giờ sơn. Đó, sơn xong cái bàn. Mốt để cái đèn nó lên trên nữa là đẹp. Ngon lành cành đào. Trước khi sơn quá xấu vô, để hồi sau khi sơn cho mọi người coi. Sau khi sơn đẹp hẳn à, sang trọng lên hẳn à. Ôi sơn xong cái này luôn.